Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 27, trong khi lão nhân gia cảnh báo Diệp Phàm thì ở phía xa, rất đông kỵ binh của Khương gia và Diêu Quang Thánh Địa đã ùn ùn tiến vào cấm địa. Thế vậy, phóng người lên không trung, Diệp Phàm cũng nhanh chóng đi về phía trước. Ở bên cạnh, rất nhiều tu sĩ cũng đang hướng về phương xa đi tới. Tuy nhiên, ở phía trước họ, đám người Khương gia và Diêu Quang Thánh Địa đã sớm đi vào. Sau đó, một cuộc chiến giữa họ cùng dị thú đã liền xảy ra. Giờ khắc này đây, công kích từ đám tu sĩ của hai thế lực không ngừng đánh ra như muốn phá hủy nơi này, làm khói bụi mịt mù. Thế nhưng, từ bên trong cấm địa, một con bằng điểu khổng lồ đã xuất hiện, sau đó một hơi quét sạch đám tu sĩ ở phía trước. Sau đó, nó liền cất tiếng vang thét vọng trời cao, rồi lao thẳng về phía xa. Thế vậy, đám tu sĩ kia rất nhanh đã kết ra một tấm màn phòng ngự. Trong khoảnh khắc con bằng điểu đánh vào màn chắn, nó liền bị bật ngược lại. Sau đó, nó liền bị đám người kia công kích vô cùng quyết liệt. Giữa không trung, công kích của đám tu sĩ không ngừng lao tới. Đáng tiếc, toàn bộ đều bị con bằng điểu kia né hết. Thế vậy, tên tu sĩ cầm đầu Khương gia tức giận. Ngay lập tức, một đòn công kích cực kỳ mạnh mẽ đã liền đánh ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang, thế nhưng con bằng điểu kia chẳng hề ảnh hưởng gì. Sau đó, nó liền lao về phía tên kia truy đuổi. Chỉ trong tích tắc, nó đã tiếp cận với cơ thể tên tu sĩ kia. Sau đó, một đòn liền kết liễu sinh mệnh của hắn ta, khiến mọi người khiếp sợ. Nhất thời, chứng kiến sức mạnh của con dị thú kia, đám tu sĩ chạy tán loạn, không ít người bị nó đả thương mà bỏ mạng. Tới cuối cùng, toàn bộ nhân mã của Diêu Quang Thánh Địa và Khương gia sau khi đi vào nơi này đều bị diệt sạch. Ở phía xa, chứng kiến cảnh tượng trước mắt, Diệp Phàm kinh hãi, thế nhưng đang quan sát thì bỗng dưng ông lão già nua lại xuất hiện bên cạnh. Sau đó, thanh âm đã liềm vang lên nói: "Xương khô vô biên, thây chất thành núi, máu chảy thành sông, nó lại tới nữa rồi." Nghe xong những lời này, ánh mắt Diệp Phàm trở nên kinh hãi. Bây giờ, anh ấy mới hiểu những lời vị lão nhân kia nói đã trở thành sự thật. Thế nhưng, đang trong lúc Diệp Phàm suy nghĩ thì từ phía xa, con bằng điểu kia đã giương cánh, sau đó phóng tới chỗ Diệp Phàm đang đứng. Cất tiếng thét vang vọng trời cao, một luồng hỏa diễm mang theo sức mạnh cực kỳ khủng bố đã liền phóng ra hướng thẳng về phía Diệp Phàm. Thế vậy, vị lão nhân gia bên cạnh Diệp Phàm bàn tay giơ cao, một luồng kình phong màu trắng bạc đã liền bao phủ hai người lại. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, khi công kích của bằng điểu đánh ra, nó liền làm nơi này nổ tung, hỏa diễm không ngừng khuếch tán mà lan rộng. Thế nhưng rất may, ở vị trí chính giữa, nhờ có tầng kình khí màu trắng bao phủ, Diệp Phàm cùng vị lão nhân kia mới không bị ảnh hưởng gì. Còn xung quanh, tất cả không một ai có thể sống sót, toàn bộ đều bỏ mạng, ngay cả những cỗ thi thể cũng không còn nữa. Đến khi hỏa diễm biến mất, chỉ còn máu rơi trên những chiếc lá rơi xuống mà thôi. Một cảnh tượng bi thảm xuất hiện ở nơi này. Chứng kiến sự việc vừa xảy ra, Diệp Phàm lúc này vô cùng kinh hãi. Còn vị lão nhân kia, sau khoảnh khắc đó, ông ta đột nhiên vào đầu mình rồi gầm thét. Chưa hết, khi trong trạng thái không bình thường, ông ta đã liền như tia chớp phóng ra bên ngoài thái cổ cấm địa và trở về nơi an toàn. Phía sau ông, Diệp Phàm bóng hình cũng bị kéo theo mà không thấy chút tàn ảnh. Đến cuối cùng, hai người bất chợt dừng lại ở tại một mỏm đá. Nhìn về phía xa, nơi ánh trầu tà buông xuống, vị lão nhân kia vui mừng làm ra hành động tựa như một đứa trẻ. Thế vậy, thanh âm Diệp Phàm đã liền vang lên nói: "Lão nhân gia xin dừng bước, vạn bối nguyện đi theo bên cạnh ngài lắng nghe lời dạy dỗ." "Ngươi là ai?" "Vạn bối, ta vốn không tồn tại trên thế gian này, chẳng lẽ ngươi muốn theo ta hóa thành cát bụi hay sao?" Dứt lời, lão nhân gia kia liền cười nhẹ, sau đó ông vung ống tay áo lên, chớp mắt đã biến mất không thấy. Chứng kiến sự biến mất bất ngờ này, Diệp Phàm đứng nguyên tại chỗ một lúc mới tỉnh táo lại. Cuối cùng, khi tâm tình hồi phục, anh ấy mới trở ra bên ngoài. Thời gian qua đi, Diệp Phàm rất nhanh đã đi tới một ngôi làng nhỏ, chậm rãi bước đi trên đường, Diệp Phàm nhìn ngắm nơi đây một cách thoải mái. Thế nhưng, đang trên đường, Diệp Phàm lại vô tình gặp lại Lâm Giai. Ngay lập tức, hai người liền nhận ra nhau và ngồi xuống cùng nhau nói chuyện. Giờ đây, Lâm Giai đã trở nên xinh đẹp vô cùng, khuôn mặt thanh tú cùng làn da trắng ngần, nàng có một nét đẹp khiến người ta rung động lòng người. Thế nhưng, đang trong lúc cùng Diệp Phàm nói chuyện thì ở phía xa, đột nhiên lại xuất hiện đám binh lính tới gần. Thế vậy, Lâm Giai đã liền nói cho đám kỵ sĩ kia biết Diệp Phàm chính là bạn của mình. Đến đây thì hết tập 28 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại!